Trong mô hình này mình có vẽ đây nó sẽ NAS port, gồm hai port là 8000 và 8001. Tí nữa để mình kết nối được á, thì mình sẽ dùng cái địa chỉ IP tỉnh này, mình sẽ kết nối đến AT driver server của máy tại local này. Xin chào các bạn, mình là Hồng, kỹ sư của AT SCADA Lab. Thì ở phần trước mình đã có cái video hướng dẫn các bạn cách đọc dữ liệu của biến tập UNO của hãng ABB lên phần mềm giám sát SCADA. Thì ở video này mình sẽ hướng dẫn các bạn quy trình để tạo dự án quản lý năng lượng. Nó rõ hơn chính là cái giám sát những cái inverter của hệ thống năng lượng mặt trời. Thì để hiểu rõ, các bạn hãy cùng mình đi vào phần hướng dẫn nhé. Và cũng mong các bạn dành ít thời gian cho mình xin một like và một subscribe để mình có động lực để ra những video kế tiếp. Cảm ơn các bạn. Và sau đây các bạn hãy cùng mình đi vào phần hướng dẫn nhé. Và tiếp theo đây mình sẽ hướng dẫn các bạn quy trình để tạo một dự án quản lý năng lượng. Như trên màn hình các bạn có thể thấy, đây là mình sẽ chia làm hai khu vực, đó chính là khu vực là gọi là factory, mình sẽ đặt tên là local, và một cái là office tên là remote. Và hai khu vực này là khu vực ở xa nhau và không cùng chung một lớp mạng. Như ở video lần trước mình đã hướng dẫn cho các bạn cách kết nối biến tầng ABB, biến tầng UNO của hãng ABB lên AT Driver Server và tạo một cái app tại local. Phần trước mình đã làm cho các bạn phần này rồi. Ở video trước mình đã hướng dẫn các bạn phần này rồi. Thì ở video lần này mình sẽ hướng dẫn các bạn ứng dụng phân tán trong AT SCADA để tạo một dự án giám sát từ xa. Thì bằng cách nào? Thì ở đây các bạn thấy hình vẽ của mình đây. Đây sẽ có một cục router, sẽ có bắt buộc phải có một địa chỉ IP tỉnh. Và đây là địa chỉ IP tỉnh. Và các bạn cần NAS port. Ví dụ mình sẽ ví dụ như là AT Driver Server của mình đang có cái máy chạy AT Driver Server của mình đang có địa chỉ IP là 192.168.1.94. thì các bạn cần NAS port như sau. Các bạn cần NAS 2 port, tức là 8000 và 8001 là port của AT Driver Server. Thì để thiết bị ngồi truy cập vào, các bạn tí nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn cách kết nối thiết bị ngồi truy cập vào AT Driver Server này như thế nào. Ở video này mình sẽ hướng dẫn các bạn ứng dụng phân tán trong AT SCADA nha. Rồi thì như bạn thấy thì trên đây các bạn phải cần có hai cái máy tính, một cái máy tính chạy tại local và một cái máy tính dùng để giám sát từ xa. Thì để thuận tiện cho việc quay video á, thì mình sẽ dùng UltraView để tra vào một cái máy. Rồi hiện tại đây là máy mình đang UltraView vào. Thì giờ mình sẽ kết nối biến tầng UNO của hãng ABB lên AT Driver Server của cái máy này. Đây, bạn muốn kiểm tra IP thì bạn gõ là IP config. Rồi địa chỉ IP của nó là 192.168.1.94. Này trong cái hình mình có vẽ đó. Rồi các bạn sẽ mở phần mềm AT Driver Server lên. Mình sẽ tạo new, add a channel. Channel ở đây mình sẽ đặt tên inverter. Bạn chọn được driver, ở đây là chọn là Modbus TCP. Open. Ok. Vậy mình đặt tên device, đây mình sẽ đặt tên là UNO. Địa chỉ IP của cái biến tầng mình đang là 250. Unit ID là 1. Ok. Thì để đọc được những cái thông số của biến tầng thì bạn cần có cái địa chỉ. Bạn cần có cái địa chỉ của từng cái vùng nhớ. Như là bạn muốn đọc AC current, bạn có cái vùng nhớ của nó. Thì ở video trước mình đã hướng dẫn các bạn rất là kỹ tới phần này rồi. Ở phần này mình sẽ làm nhanh nha. Nó thu nhỏ nhìn hai bên như vậy.
Rồi bạn tạo new tab, bạn đặt tên là Acer Current. Acer Current, địa chỉ nó sẽ là 44073 ship lên 1 nha. Apply đây, liền được đưa lên nè. Tiếp theo đọc giá trị tiếp theo chính là ampere của dòng điện của pha A nha, 440074. Rồi theo mình sẽ đọc giá trị điện áp config AN 440081. Bốn bốn không không tám mốt. Tí này bạn phải nhân cho 10 mũ trừ 1 nha. Đây lúc mình đã hướng dẫn rồi, ở chế độ sunspace trừ 1 đây, bạn phải nhân cho 10 mũ trừ 1 tương ứng cho cái dòng điện như vậy. Giá trị thực của nó sẽ là 255,2 thôi. Theo mình sẽ đặt tác tiếp theo là công suất 440085 hour 440085. Công suất theo mình sẽ đọc tần số nha, access tần số 40087 440087. Tần số thì bạn phải nhân cho 10 mũ trừ 2. Tần số đây sunspace có sẵn tần số đâu, đây 10 mũ trừ 2 sẽ là 50,17 á. Điều mình sẽ đọc đó là Acer Parent Power, công suất biểu kiến Parent Power, địa chỉ của nó sẽ là 089. Apply. Tiếp theo mình sẽ đọc là công suất phản kháng reactive power 091. Bốn 4091. Thì mình sẽ đọc là hệ số công suất nha, 440093. Rồi 93.
kiểm tra thử coi. BF hệ số công suất thì 5 cho 11-4 nè. Thì mình đọc là DC current nha, 40098 DCA đi 440098 apply. Tiếp theo tab tiếp theo chính là DC power 440102 440102. Cuối cùng đọc chính là operating state 109 44109 right. Rồi, như vậy là các bạn đã đọc xong những cái thông số cái biến tần lên rồi. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo một cái channel tiếp theo chính là internal tab. Sẽ chọn driver chính là driver internal memory. Ok. Device, ở đây mình sẽ đặt là device. Mục đích của mình tạo ra internal tab này thì nó sẽ trong cái tool của mình nó sẽ tính toán ra những cái giá trị như là năng lượng và giá tiền, cũng như là thống kê lại những cái giá trị lịch sử. Thì tí nữa vào phần hướng dẫn mình sẽ nói kỹ hơn về phần này. Rồi mình sẽ tạo tab trước nha. Tiên mình sẽ đặt là tab energy. Thứ hai mình sẽ đặt là giá tiền là price. Thứ ba mình sẽ đặt là minutes ago energy, là năng lượng phút trước, mình thống kê lại lịch sử. So minutes ago energy. Và 3 minutes ago energy. Tương tự cho giá tiền cũng vậy, minutes ago price. So minutes ago vậy là các bạn đã tạo tác xong rồi. Đây là cái máy chạy tại local nha các bạn. Giờ làm sao để các bạn có thể kết nối từ cái máy của mình đang ở một vị trí khác để kết nối đến cái máy chạy local này. Các bạn lưu ý đây là port 192.168.1.4.
trong mô hình này mình có vẽ đây nó sẽ NAS port, còn hai port là 8000 và 8001. Tí nữa để mình kết nối được á, thì mình sẽ dùng cái địa chỉ IP tỉnh này, mình sẽ kết nối đến AT driver server của máy tại local này. Sẽ lưu trình lại, sẽ đặt là inverter Uno save. Rồi mình sẽ thu nhỏ lại nha. Rồi bước tiếp theo mình sẽ mở phần mềm eTag Builder ở trên cái máy tính của mình lên. Rồi các bạn chọn New, Yes, đặt đây là AT SCADA Add Driver, mình chọn này. Rồi thông thường cái địa chỉ IP này á, các bạn sẽ nhập cái địa chỉ IP chạy tại cái máy mình, thông thường mình sẽ hướng dẫn chạy tại cái máy chạy tại AT, cái địa chỉ IP của máy chạy AT Driver Server. Ví dụ như trong trường hợp này có lẽ các bạn phải nhập địa chỉ là 192.168.1.94, nhưng không cùng chung một lớp mạng. Mà nãy mình đã hướng dẫn các bạn cách NAS những cái port nào ra để các bạn kết nối rồi. Và địa chỉ IP tỉnh của mình, của router của mình đang là 113.161.76.105. Rồi mình sẽ nhập địa chỉ IP tỉnh vào. Rồi bạn nhấn vào nút connect này, đây tool import on. Ok, đấy thấy nó đọc dữ liệu lên này, so sánh. Rồi ở đây thời gian cái tách rate nó sẽ đợi là 2 giây để đo tốn CPU. 2 giây ha. Rồi chị đọc lên, bạn lưu ý nãy đó, như là những cái giá trị như là dòng điện đồ bạn offset đi, dòng điện là offset đi 10-1 này. Cái bạn scale chứ 0.1, scale 0.1. Điện áp bạn tương tự, bạn cũng scale 0.1. Công suất ở đây, công suất thì giờ trời cũng chưa nắng, giờ mới sáng sớm, rồi mình sẽ nhân cho nó lên 10 nha, mình sẽ scale nó lên 10, nó giá trị lớn tí. Tần số thì mình offset như là 10-2, tần số đây 10-2, em sẽ là 0,01, công suất Z. BF chúng ta là con BF số công suất 93 10/4. DCA không offset, score không có. Rồi vừa xong các bạn đăng ký cái tag file lên, đăng vào file project register, để đặt tên là assemble nha, assemble inverter đi, Uno. Yes. Đấy, như vậy là bạn đã kết nối từ cái máy tính chạy local đến máy tính giám sát từ xa.
cách là ứng dụng phân tán trong Alter SCADA. Còn hướng dẫn của mình đến đây là hết. Nếu các bạn có thắc mắc hay là có câu hỏi gì, các bạn cứ để lại bình luận ở phía dưới, mình sẽ giải đáp cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.